trái tim, là trái tim yêu thương. Anh đang mùa hành quân pháo lăng dài chiến dịch, buổi buổi đêm xuất kích chờ nghe tiếng pháo giáng. Ngôi sao như mất anh trong những đêm không ngủ, giao an em vẫn mở cho ánh sao bay vào. Lời Bác Hồ dạy ngày này năm xưa. Lời Bác Hồ dạy ngày này năm xưa. Pháo binh ta có truyền thống oanh liệt, chân đồng vai sắt, đánh giỏi bắn trúng. Đây là nội dung trong thư khen ngợi bộ đội pháo binh mà Bác Hồ gửi ngày 13 tháng 4 năm 1967. Vì đã lập được thành tích vẻ vang, bắn trúng nhiều tàu chiến, bắn chìm nhiều tàu biệt kích của Mỹ, Ngụy và đánh trả pháo binh địch ở Cồn Tiên, Dốc Miếu. Trong thư khen, người còn căn dặn phải ra sức học tập và thi đua với pháo binh quân giải phóng miền Nam tài giỏi, anh hùng. Binh chủng pháo binh là binh chủng chiến đấu, binh chủng kỹ thuật của quân đội nhân dân Việt Nam, trưởng thành trong chiến đấu và gắn liền với những chiến công hiển hách trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ xâm lược. Không ngừng lớn mạnh, trưởng thành trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay, truyền thống của bộ đội pháo binh gắn liền với truyền thống và sự trưởng thành của quân đội nhân dân Việt Nam. Dưới sự lãnh đạo của Đảng, trực tiếp là Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, lớp lớp các thế hệ cán bộ, chiến sĩ bộ đội pháo binh luôn khẳng định bản lĩnh chính trị vững vàng, ý chí quyết tâm sắt đá, vượt mọi khó khăn gian khổ, tích cực huấn luyện giỏi, kỷ luật nghiêm, đoàn kết tốt, khai thác, làm chủ các loại vũ khí, trang kỹ thuật hiện đại, nắm chắc kỹ chiến thuật, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, phát huy truyền thống quyết chiến quyết thắng của quân đội, truyền thống vẻ vang của binh chủng mỗi cán bộ, chiến sĩ pháo binh không ngừng phấn đấu, tu dưỡng, học tập, rèn luyện nâng cao trình độ, năng lực làm chủ tiến bộ khoa học kỹ thuật, công nghệ hiện đại, đoàn kết thống nhất, xứng đáng với truyền thống chân đồng vai sắt, đánh giỏi bắn trúng và danh hiệu cao quý bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới. Ngày và đêm xa nhau đâu chỉ sai và nhớ, thời gian trong cách chờ đốt cháy người tình yêu. Pháo anh trên đồi cao nở vào đầu giặc Mỹ, bục giang dưới hầm sâu em cũng là chiến sĩ. Cái chết cuối gục đầu, cuộc đời xanh tươi trẻ ngày đêm ta bên nhau, những đêm dài chiến đấu. Ngày đêm ta bên nhau, những đêm dài chiến đấu. Đêm ngày ta chiến đấu, anh với em sống vẫn gần nhau.